là OneCAD, nhà cung cấp giải pháp Autodesk hàng đầu tại Việt Nam. Ngành nội thất hiện tại đang rất phát triển và cái nguyên do của nó cũng xuất phát từ hai điểm chủ yếu là về cái nguồn nhân lực hiện có tại Việt Nam đang rất lớn, và thứ hai là những cái ưu đãi cho các công ty đầu tư nước ngoài tại Việt Nam để phát triển về công nghệ. Thì để bắt kịp theo xu hướng đó, các doanh nghiệp đang rất đầu tư cho những công nghệ để mà tăng năng suất sản xuất và tăng cường chất lượng của sản phẩm để đáp ứng cái nhu cầu của khách hàng cũng như là xuất khẩu ra nước ngoài. Video này chúng tôi sẽ giới thiệu đến bạn những lợi ích của việc sử dụng phần mềm 3D để ứng dụng vào ngành gỗ. Đồng thời tôi cũng chỉ ra những khó khăn, thách thức khi chuyển đổi từ 2D sang 3D. Và tôi là Đại, chuyên gia kỹ thuật của công ty OneCAD Việt Nam. Và cạnh tôi là anh Minh, giám đốc kỹ thuật, đồng thời cũng là chuyên gia của mảng cam. Đầu tiên là lợi ích của việc sử dụng phần mềm 3D. Khi sử dụng phần mềm 3D thì người dùng sẽ có được cái nhìn trực quan và chính xác về sản phẩm, có được sự đồng bộ giữa các khâu thiết kế và dễ dàng trong việc quản lý dữ liệu, và đặc biệt hơn là sẽ tiết kiệm được thời gian trong các khâu như gia công và sản xuất sau này. Chúng tôi sẽ giới thiệu một quy trình mà theo chúng tôi đó là hiệu quả nhất với sự hỗ trợ của bộ phần mềm Product Design and Manufacturing dành cho ngành thiết kế nội thất. Thiết kế 3D là nền tảng giúp đảm bảo chất lượng của tất cả các sản phẩm. Thiết kế 3D thì sẽ giúp người dùng có thể kiểm soát được quy trình, công đoạn quan trọng phía sau, bao gồm như bóc tách, xuất bản kê vật liệu hay còn gọi là BOM, tạo các tài liệu thiết kế và rendering. Bên cạnh đó, sự đồng bộ giữa các khâu trong quy trình thiết kế cũng là một điểm mạnh của thiết kế 3D. Người dùng chỉ cần thay đổi thiết kế ban đầu thì tất cả những tài liệu liên quan cũng sẽ được tự động cập nhật theo, tránh được việc sai sót và trùng lặp dữ liệu giữa các phòng ban. Một đặc thù rất quan trọng với sản phẩm nội thất đó chính là hardware. Vì thể hiện được vị trí của hardware trong sản phẩm cũng ảnh hưởng rất nhiều đến khâu khác trong quy trình sản xuất. Với thiết kế 3D sẽ rất dễ dàng thể hiện một cách đầy đủ tất cả những hardware được sử dụng cho sản phẩm của bạn. Vì vậy, bạn có thể biết được những vị trí nào cần thêm hoặc bớt hardware, giúp tiết kiệm được chi phí và thời gian lắp đặt trong sản xuất. Tiếp đến là BOM, một trong những điều mà thiết kế 3D hỗ trợ trong quá trình quản lý và sản xuất, đó là khả năng lập bảng kê cho sản phẩm. Với 3D thì các nhà thiết kế sẽ dễ dàng và nhanh chóng có thể bóc tách được những thành phần trong sản phẩm. Từ số lượng các tấm gỗ đến số lượng của từng loại hardware cũng sẽ được liệt kê rất cụ thể trong phần mềm Inventor. Bạn sẽ không cần phải tốn nhiều thời gian cho việc bóc tách chi tiết và lập bảng kê thủ công như trước nữa. Như chúng ta đã biết, cách một nhà thiết kế nhìn sản phẩm và cách mà khách hàng nhìn sản phẩm sẽ rất khác nhau. Đối với thiết kế 2D, khách hàng chỉ có thể nhìn những mẫu vẽ 2D, thì khi chuyển sang thiết kế 3D, bạn có thể dễ dàng render được những hình ảnh của sản phẩm với nhiều góc nhìn khác nhau. 3D Smart của Autodesk sẽ giúp bạn render được những hình ảnh chân thực nhất về sản phẩm của mình, với đầy đủ những thông số về vật liệu và ánh sáng, giúp cho khách hàng có thể đưa ra được những quyết định về việc có nên chỉnh sửa hay đưa sản phẩm vào sản xuất. Giai đoạn tiếp theo là Drawing. Chung quy lại, khi sử dụng 2D hay 3D thì phần bản vẽ vẫn rất là quan trọng đối với dân kỹ thuật, vì bản vẽ được coi là ngôn ngữ trao đổi giữa những kỹ sư với nhau. Khi người dùng có sự chỉnh sửa với mô hình thì bản vẽ cũng sẽ được cập nhật theo một cách nhanh chóng. Ngoài ra, việc xuất bản vẽ nhanh chóng cũng là một điểm nổi bật khi thiết kế bằng 3D. Người dùng có thể in bản vẽ hàng loạt chỉ với vài thao tác đơn giản, thậm chí là xuất bản vẽ tự động với khả năng hỗ trợ từ Add-in. Trước khi đưa vào sản xuất, chúng ta cần xếp phôi sản phẩm. Inventor Nesting là một giải pháp xếp phôi ứng dụng với kim loại tấm và các sản phẩm nội thất cực kỳ hiệu quả và dễ sử dụng. Việc xếp phôi một cách hiệu quả giúp tiết kiệm thời gian, chi phí cũng như giảm tối đa vật liệu hao phí cho sản xuất. Với phương pháp truyền thống, việc xếp phôi khá mất nhiều thời gian cũng như tính hiệu quả phụ thuộc rất nhiều vào kinh nghiệm của người phụ trách, nên tính ổn định không cao.
Với phần mềm Inventor Cam được tích hợp với Inventor, việc lập trình gia công sẽ trở nên dễ dàng, nhanh chóng và giúp đồng bộ dữ liệu khi chỉnh sửa thiết kế một cách dễ dàng để tránh các sai sót do cập nhật sản phẩm. Các điều chỉnh về kích thước, vị trí của thiết kế sẽ được Inventor Cam nhận biết và người lập trình dễ dàng cập nhật các đường chạy giao nhanh chóng mà không cần phải lặp lại các thao tác nhiều lần. Inventor Cam hỗ trợ lập trình 2.5D cho đến 50 đồng thời bên cạnh gia công tiện. Hơn nữa, các lệnh chuyên dụng cho cắt tấm còn giúp gia công kết quả sau khi netting sản phẩm một cách nhanh chóng. Kế đến là công đoạn quản lý dữ liệu. Với thuật ngữ chung là BDM. BDM là Product Data Management, giúp tăng năng suất và khả năng quản lý dữ liệu, tiết kiệm thời gian và giảm thiểu lỗi. Autodesk có một giải pháp về BDM có tên gọi là Autodesk Vault. Autodesk Vault sẽ giúp người dùng quản lý dữ liệu tập trung trên một địa điểm, tăng tốc, tiết kiệm thời gian trong việc thiết kế, quản lý dữ liệu và quy trình thiết kế. Autodesk Vault còn có thể giúp người dùng trong việc cộng tác, kết nối với các đối tác, chia sẻ dữ liệu và làm việc nhóm. Khi chuyển đổi quy trình sản xuất từ 2D thuần túy sang mô hình 3D sẽ cần vượt qua một số rào cản như chi phí đầu tư ban đầu cho phần mềm cũng như đào tạo nhân sự mà không làm chậm tiến độ công việc. Việc đảm bảo lực lượng lao động có tay nghề và gắn bó lâu dài ngày càng khó. Việc áp dụng công nghệ sẽ giảm thời gian đào tạo cũng như nhanh chóng bổ sung người mới vào làm việc nhanh hơn. Hơn hết là hiệu quả không thể phủ nhận của quy trình sản xuất với mô hình 3D trong việc tăng năng suất, ứng dụng máy móc tự động và tăng lợi thế cạnh tranh trước các đối thủ. Mọi thông tin về giải đáp thắc mắc các bạn có thể liên lạc qua OneCat Việt Nam.